Rồi, xin chào anh em đi. Chào anh em đã đến với kênh tôi. Hôm nay chúng ta lại buổi sáng ngày hôm nay là giờ 8:30 mẹ rồi. Chúng ta đến với con game này để tiếp tục cuộc hành trình bên ngoài không gian thôi. Đây à. Đây, như vùng mình đến đây đây. Ngược cái gì? Đây. Trước thì mình đã chế được hết tàu rồi kìa. Điện đó là thứ đây. Súng level 3 rồi kìa. Super weapon. Giờ mình cứ đi theo cái dây thôi ạ. Đây có bọn ấy nhá. Wait a second. This is the liner's bow docking airlock for its crew. If there's at least one shuttle left here, we can try to get the friend or foe system that the diagnostic station mentioned. Chờ một That chút, is, if we determine what this is. Đây là chốt gió mũi tàu cho thủy thủ đoàn. Nếu còn ít nhất một tàu con thoi ở đây, chúng ta có thể thử lấy hệ thống bạn đề cập đó. Còn là cái đéo gì đến đây để thử cái đéo. Còn cái chỗ con bò kia mình nhớ phải để lấy lương thực dự trữ mà con lấy được đéo đâu. Get inside the alarm. Phá được mà. Phá được. I must say, there's quite a lot of security here. Rồi, hoàn rồi. Đây, trước chế được xếp cái đạn. Trước mình crash được một đống đồ đây. Đây. Đây, 3, 4, 1, 2, 3, 4 cái này. Cái này chế được rồi. Đây, 3, 4, 1, 2, 3, 4 cái này. Cái này chế được rồi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 cái này các bạn. Cái này chế được rồi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 cái này các bạn. Chế một cái bom nữa nhỉ. Chế mấy cái bom nữa. Dạ. Mày gặp quái cầm bom ném chiếc cụi. Bom mà chế thế nào nhỉ? Bom còn có inductor metan plastic. 3 metan này. Master stick 3 này.
đây cả. Đây. Trên nó tròn. Giờ lấy cái này ra. Và thường ở cuối này nó hay có đâu. Có pin nữa. Đây. Có pin nữa. Đây. Đếm có bom anh em ạ. Solo kill của chúng nó. Thế mới có súng nữa nhỉ? Đây súng. Ủa? What's that? A mutant? Ah, nope. It's just a dead fool. Cái gì nó bảo cái gì dead food là cái đó gì? Thằng này bảo là nhìn kia một dị nhân. Nó lại bảo là tôi nhìn nhầm đấy. Úi dồi, đây sao nó chết chóc gì ở đây nhỉ? Có súng ở đâu? Oh, so many corpses. So many corpses, cái đéo gì? Thật là sợ à? Cái đéo gì đấy ấy. ADD co-op này. Cái này cái gì? Co-op là chơi chung với ADD này cái đéo. Đâu hiểu gì cho lắm. Không được rác à? Gì vậy? Cái này là cái đéo gì? Ôi cái đéo dịch được à? À đây rồi. Khẩu hiệu. Việc xứng chén các bộ tình nó được ưa chuộng. Nói với cái đéo gì trẻ em. Did someone bring a child to such an event? That's irresponsible. It's very difficult to hit a child with a rubber bullet, so the party has to spend extra resources to suppress such riots. For a Rồi. Bò. closed, secure module, there are an awful lot of dead people in civilian spacesuits around. Bây giờ chết hết rồi nhỉ? Cái con này chết nhiều đây nhỉ? Mắt biết đéo rồi. Ủa mấy thằng này còn đang đi xe còn chết à? Đéo hiểu. Ủa. Ủa. Nhớ cái này cái gì anh ạ? Cứ cầm bừa ấy. Que cái gì đấy. Nhớ hiểu cho lắm. Canh đang chơi mình đứa vòng tay lớn ở đây nhỉ? Mình đứa vào mấy cái này. It seems that shortly before the crash, they decided to hold a protest here, although it's unclear what the liner's crew had to do with cows. In any case, the employees have sealed the module hermetically, and we can't get in there easily now. Có vẻ như trước khi vụ tai nạn xảy ra, họ đã quyết định tổ chức biểu tình tại đây. Nó bảo là các nhân viên đã bịt kín cái module lại mình để vào được.
nhiệt đây. Đó, chống nhiệt chết đây. Nước ngon nhiều thế. Stop. There's something wrong here. Dừng lại đi. While the activists were waving their signs outside, Có inside there was gì a đó fight nguy between hiểm the ở đây. liner's crew and the coffins. However, almost Không có all of hoạt them động were ở killed by đây. some third party. Vẫy tay chào ở bên ngoài thì bên trong xảy ra xô xát giữa thủy thủ đoàn và quan tài. Tuy nhiên tất cả đều bị giết bởi thứ gì đó. Thứ gì đó, thứ gì? Vại nước nỏ đầy nước. Đấy, nghe trong này có biến mà, thế là mới có bom rất là tốt. Bạn có biển. Đấy nhá, biển có hết đây cho chúng mày nhá. 3, 4. Rồi, được toàn vũ khí rồi anh em ạ. Quái vào hết đây, xếp cái đã. Có thứ gì đó giết hết bọn này anh em ạ. Ui. Yeah. Đấy mình đầy, nhà mình đầy. Cứ nhặt thôi. Ủa, cái gì đó đấy? Một thằng ngồi ở trên này mất con mẹ có một cái chân ạ. Đấy, con này nhìn cái thằng gì đây nhìn kinh vậy. Ủa cái gì đây? They even destroyed the repair robots and brutally một removed robot some sửa important chữa. parts from them too. Và cái thằng đấy nó còn phá hủy cả bọn robot sửa chữa. Đấy chết mà. Rồi giết này các bạn. We can't open these doors without special equipment. Maybe it's for the best. Có gì? Không thể mở được cửa à? Ở đây các bạn trước kỳ dịch. Nó bảo là mình không thể mở được cánh cửa này nếu không có thiết bị đặc biệt. Rồi con Baybe nó vừa nói mình, nó vừa nhìn mình cái đéo, nó vừa nói mình. Rồi con Baybe nó vừa nói mình, nó vừa nhìn mình cái đéo, nó vừa nói mình. Tôi đã thấy bạn ở đây. Tôi ghi âm tin nhắn của họ. Họ hỏi tôi họ đi mẹ đâu đấy. Họ ổn chứ? Examine cái đéo ở đây. Cái gì đây? Cái gì nhìn ở cấp ấy? Thinh được cái đéo đó. Thinh được cái gì? Có cái thinh này cái gì? Để gheo ấy. Kali để chế pin. Nhôm mình nhiều lắm rồi đấy nhà. Scan này. Select equipment. Cần phải chế một cái cửa này ạ mới mở được ạ. Requel ạ. Đâu? Đây à? Thích tablet beta và tia tiêu ở nhà có đầy rồi. Thôi đi về nhà chế đâu. Đây không có dấu hiệu gì là
Quái cùng gì đây nha bạn. Con này toàn chết lý do gì ấy. Ui gì ấy. Chắc đi biểu tình rồi bị nhìn mày. Giả lập thiên an môn đây. Cái đó nữa. Cái gì nhỉ? Băng dính 2, metan 3, ta lưu một. Đấy luôn. Chế cái đồ gì kịch liệt. Bom bụng tiền. Scanner còn có 1 kìa. Metan. Nó sẽ tích lại bất. Cái này đâu ấy. Game đâu mà có thể dùng để bán cho ai đó. Cầm theo đi. Cái đéo ở đây nhìn nó xúc vật. À, cái bài khóa. Peace violation. We're in the right module. Judging by the signals, the surviving shuttle of the liner's crew is right ahead, but the voice in the distance is troubling me. Where in the night module là cái đéo. Dịch đâu ơi. Mạng nát vậy. Mẹ dịch mãi nếu dịch xong này. Chúng tôi đang ở đúng module đánh giá tín hiệu tàu con có thể dịch xong này. Chúng tôi đang ở đúng module đánh giá tín hiệu tàu con có thể. Tàu con có sống sót của thủy thủ đoàn ngay phía trước. Nhưng mà giọng nói phía xa các thằng nó vừa nói cái đéo gì đấy đấy. Nước à? Rồi nước bạn này. Nước bạn ơi. Ồ, uống nước à? À đây. Giấu. À nước đầy này. What the? Ui ôi, This is clearly dạo not đây. an ordinary police robot. The repair robots have done Bot something à? wrong to it. Fuser bot. Tao sợ đéo con bot. Tao xếp đã.
Rồi. Xe máy thêm mổ ở đây. Buồn. Vào đây không? Không vào được. Thức ăn à? Mình cứ tưởng mình bị hút lại chỗ kia cơ. Peace violation! Ủa? Leave the unlawful assembly! It's aggressive, too. I recommend that you shamefully flee. Peace violation! Leave the unlawful assembly! Reload. It's aggressive, too. I recommend that you shamefully flee. Wait a second. Do you see this voltage discharge control lever? That huge robot is standing right on a discharge platform, and I'm sure it won't be pleased by an electric shock of 10,000 volts. Reloading. Cần điều Stay khiển where điện. you are. Đi cân mạnh. Nó bảo có cần điều khiển phóng điện gì cho con robot đấy. Bật cái này lên để giật chết nó. The discharger is about to fire. Act of aggression. Act of aggression. Anti-terrorist mode activated. You've thrown a... Có cái gì? Mày đã xâm lược chỗ này của tao. Chế độ chống khủng bố được kích hoạt. Fuck. Mày đã ném cái cốc giấy ở một thằng công chức. Mày sẽ bị bắt giữ. Thì đéo gì vậy? Paper cup at a public officer. You are under arrest. Proceeding with execution. Oh, this is not how it usually works in boss battles. Ủa? Có cái gì đây cơ mà? Reloading. Stay where you are. Có điện à? This seems to be its weak spot, like any irons or toasters, for example. Sửa điện à? Úi dồi. Reloading. Don't leave your cover. Ôi đi. Ui đéo đây. You lie again. You are here. That means Đấy. death was impossible. Từ đầu đến giờ Tell truth. mình Confirm. bọn này thẩm vấn đấy. Mình từ đầu bọn đéo sẽ bắt giữ ấy, xong mình thẩm vấn. Khổ vậy. Mẹ đây luôn. Peace violation. Leave the unlawful assembly. Wait a second. It's aggressive, too. I recommend that you shamefully flee. Úi dồi. Leave the unlawful assembly. Đéo đây. Ui. Reloading. Đi. Don't leave your cover. Người làm gì tắt một cái đống cái đi anh em ạ. You lie again. You are here. That means death was Khó nhỉ. Gãy vãi cứt. Rồi phải ném cái cốc vào mặt nó đã chưa đã. Peace violation. Leave the unlawful assembly. Wait a second. It's aggressive, too. I recommend that you shamefully flee. Ném cốc vào mặt nó đây. The discharger is about to fire. Shamefully flee. Ném cốc vào mặt nó đây. The discharger is about to fire. Act of aggression. Act of aggression. Anti-terrorist mode activated. You've thrown a paper cup at a public officer. You are under arrest. Proceeding with execution. Oh, this is not how it usually works in boss battles. This seems to be its weak spot, like any irons or toasters, for example. Ủa. Intrude. Ấn
Nhanh lên. No power. Backup power activated. Ủa, Reload. These look like backup batteries. We need to break them to disable the police robot. mẹ máu đéo ăn thua. No power. Backup power activated. Reloading. Stay where you are. These look like backup batteries. We need to break them to disable the police robot. 1/4 ạ. Reloading. Don't leave your cover. Disobedience is punishable by Ủa? annihilation. Reloading. Stay where you are. Arrest. Arrest. Reloading. Don't leave your cover. Bắn đi đâu vậy? Mẹ. No power. Backup power activated. Xếp luôn. These look like backup batteries. We need to break them to disable the police robot. Rồi gì vậy? À, máu, ngon. Xếp. Có máu không vậy? Stay where you are. Chạy nhanh, chạy nhanh, chạy nhanh. Đi, rắc ạ. Reloading. Don't leave your cover. Bố mó thằng xếp đã. Đây bên này. Mày có bắn được tao đâu. Reloading. Stay where you are. Suppressors destroyed. Starting maximum performance. Ui. But how can it be? I've watched hundreds of movies and video games. It always worked. Attention. Overload. I'm a machine. I'm strong. Overload. Oh, it looks like it broke down. That went Có exactly tự nổ according anh to ạ. my plan. Nó bắn nhanh quá tự nổ ạ. Mình đang dịch nó nói cái đéo gì. Gà. Tự nổ mà mình có làm đéo đâu. Mấy quả bom cũng chưa dùng, chưa kịp dùng ạ. Khổ. À, cái con tàu của chúng mình This này. really is the shuttle of the liner's crew. I hope we find the friend or foe system, and that it'll take a long time for us to hack it. My processors are vibrating from the thought. It's blocked from the inside. Bảo mình tìm, tôi hy vọng chúng ta có thể tìm cái hệ thống. Mẹ em. Phá cửa. Hack vào hệ thống thành công. We'll break into the liner's system first and see if there's any information there. Rồi, chúng ta đột nhập vào hệ thống lái. Chúng có vẹo gì ở đây không? Robot biết. Ôi. Cái này hoặc ngoại trong này rồi. Gì đây?
Nếu bạn đọc từ cái này, tôi đi họng mẹ rồi. Tôi đã cố gắng cứu mọi người, nhưng nó trở nên điên cuồng và giết hết mọi người. Mình đỡ ra ngoài được, nó canh giữ lối vào. Chỉ cần ném thứ gì đó vào đầu, vào sau đầu của nó. Hắn bảo là một hành động anh hùng không cần biết ơn đâu. He sure did help. What a genius. Ném cái gì ở sau đầu? Có con đéo gì anh em ạ? Của nó là con gì? Repair tool. Giờ xếp cái đã. Cái hệ thống của thằng này gà lắm, không bằng của mình xịn hơn. So, let's start. What we need is... No. Are you kidding me? Is this a joke? Check the box to your left. Chọn hộp bên trái của bạn này cái gì? Examizer box là cái đó. According to the crew's correspondence, the friend or foe system is just certain license plates on the shuttles. But if the plate is unreadable, the system freezes and doesn't detect the shuttle. So this is the multi-billion-dollar protection system of the liner? The diagnostic station knew about this vulnerability, and it couldn't just tell us to cover our license plate with a piece of paper? I suggest we go back and burn all its circuits. I would be furious now if it weren't for one thing. It turns out this shuttle is fully functional. I just need some time to break into its control system. While I'm busy, you just don't touch anything. Better yet, try assembling a jigsaw puzzle, for example. Nói cái gì mình đâu hiểu lắm các bạn. Nhưng mà là nó đang đột nhập vào hệ thống cái đéo gì đấy, bảo mình đừng làm gì cả, chơi game đi. Đây, update cái đéo gì đây. Chơi trò chơi xếp hình. Right, great. Đúng Now rồi. just sit here. Ngồi đấy mà Hacking chơi the đi. system will require my maximum performance, so I'll have to turn off for a few seconds. Just don't touch or press Đừng anything. chạm bất kỳ thứ gì là được. Oh. All right, I'm back. I want to inform you that... What the? Let's get out of here! I left you for only 3 seconds! You were just assembling a jigsaw puzzle. There was nothing dangerous there. But we were so... never mind. I'd like to comment on this in some way, but I don't even know what to say. We'd better get back to Normandy. I hope that a closed license plate will really help us bypass the security systems. Đó là mình nên quay lại tàu mẹ của mình. Điều còn lại nó sẽ vượt qua để hệ thống tìm kiếm cái đéo lắp biển số xe vào ấy. Nó vẫn cứt rồi. Có gì à? Mà nó bảo là có con đéo gì anh nào ạ? Nó bảo con quái cái đéo gì đấy. Miếu ở sau đầu của nó. Gáy đó. No, I can't help but ask. Cái gì đấy? How did you do it? Did you play around with a lighter? Did you pull the wiring? Did you learn how to shoot laser beams out of your eyes? I don't understand how this is possible at all. Nó bảo là nó không hiểu chuyện gì xảy ra khi mình đang chơi xếp hình ở đấy. Mà có để ý bật lửa hay cái gì, tia laser gì không, đéo gì đấy. Đang chơi xếp hình thì ngủ mẹ luôn. Nó bảo đây con quái đéo gì mà để thấy con nào nhỉ? I also don't understand why someone would create a security system that can be easily bypassed by dirty license plates, unless the genius who infected the police robot with HIV was the chief engineer of the liner.
Actually, it would explain a lot. Mà cái đó gì? Đâu thấy con gì ở đây đâu nhỉ? Để súng rồi đã. Đâu, có gì ở đây? Đây, một con chiếc này. Hay mình đi ở đây nó mới hiện ra nhỉ? By the way, there's no physical license plate on Normandy, although there is a digital one, which is usually requested at any security check. I think I can replace a couple of characters with asterisks, and let's hope the friend or foe system doesn't care what kind of plate we have on the shuttle. Nó biển số xe đéo con tàu của mình. It looks like Normandy is fully prepared for another acceleration. That is, if the friend or foe system works and we are not destroyed on our approach to the accelerating station, of course. Ta hãy đi đến chỗ tăng tốc mới. 3.000 mét kìa. Có đi đâu? And there's the accelerating station. It It does. Còn mấy con ở đây nó bay đến. Đấy, có cái module sửa chữa nào hả nhỉ? Rồi, nó đi vào đây nè. We've received a friend or foe identification request from the security systems. I hope the unreadable number will really help. Đấy, mắc cái đồ ở đấy. Xanh hết rồi kìa, cái chỗ bộ xử lý cái đéo ấy kìa, Normandy kìa, của tàu này này. Xịn lắm rồi. Đây, đây có chỗ sửa đây. Sửa tàu. Having one such repair robot would come in handy. It's a shame that it's impossible to intercept the control of the maintenance team. And we're done. Probably. Đây có mấy con robot sửa. It works. The security system keeps sending us the request, but it's not taking any action. Great. Hệ thống bảo mật không bắn mình nữa cái đéo đấy. Còn mắt bắn mình bạn. Đéo ở đấy.
quá là không bắn mình. The station is inactive but intact. Probably it has no power. I suggest we find a place to dock and look around. Phá mẹ đi, để đến lúc nó bắn mình hoảng. Mét có chỗ vào này. Đây à? Chắc là đây rồi. Đó, đây nó có con tài. The service airlock. It's intact. What an old communications spaceship. It's the same age as the debris at the station with Breathedge cores. Thấy chưa? This is the liner's debris for sure, but I can't identify it. Station. Là cái gì? Yeah. Vậy muốn tăng đầy máu đó. Another closed door. How original. I think they could have come up with something more interesting than that. Sao trâu đít là cái đó à? Đây. Cái đó, cái đấy là cái gì nhỉ? Sau là cái đó gì? Sau là cái đéo gì vậy? À đây. Cắt.
wish I hadn't said anything. What the? I take my Đéo ở word đây. back. I wish it was another closed door. Enough with this originality. Này nó khóa 3 nút cửa. Xịn thật. Chắc là có biến gì căng rồi đúng không? Muốn cầm bom ra trước. Đấy, cái đéo gì đấy? The accelerating station is connected directly with those wires, or with these ones. But it definitely is connected, which means you can restore the power supply. Cái dịch này phải đâu hết. Là mình có thể phục hồi nguồn điện này các bạn. Nắm cái này với. Apparently, the coffins were pulling the wires, but someone killed them all. Wow, con này nghe tiếng kinh ấy. Mày. Có súng đấy. What an impressive size of this hall. I assume that we're in the classified modules of the liner that belong to its central core. Only the chosen ones, like your grandfather, could admire them. Mình đang ở chỗ trung tâm phân loại tốt hơn cái đéo gì đấy. Nên mình ở khu VIP ấy, nó thấy là nhanh. Ui giời. Be careful, there's some activity ahead. Ô, sao nắm cái này nhỉ? It looks like some of the coffins are still functioning. Từ từ. Xếp vào đã, xong con đi đánh vào đã. Quá trước. What strange equipment? I can't say for certain what it is, but it looks like some old data processor with basic artificial intelligence. It's likely the coffins unplugged the accelerating station, plug this thing in instead, and try to... I have no idea what they were trying. We just need to plug in the accelerating station. It looks like there's a powerful, deadly, and unstable power source behind this airlock, and we need to get in there, of course. Cắm vào để cung cấp nguồn điện cho khu này. Cái súng con này nhiều đạn rồi đấy, bắn anh phải đấy hết đạn.
Someone broke open the control panel. I don't want to panic, but we can't open these gates unless I find a loophole in their locking system. Nó bỏ cái đá gì vậy? Các bạn là mình phải tìm cái nguồn chỗ đá và sửa chúng. Generator, pin. Sửa như nào? Rồi, scan cái này ạ. Hidden burglar-proof hinges. Mechanical action isn't possible. Judging by the encoding, there's a high-pressure hydraulic drive system built in here. We won't be able to move the doors apart. The gates are recessed into the floor and have bastion armored floor coverings. All the electronics are protected by double encoding and a hidden duplication system. The estimated average hacking time... All the electronics are protected by double encoding and a hidden duplication system. The estimated average hacking time is 2, at least 6 layers of a 6th class durability alloy. My sensors can't get any deeper than that. Đó là cái chạy mất mình chạy lung tung scan này And ạ. here's its weak spot. Well, compared to the rest of the solid mass of the door, if we try very hard, we can leave quite a decent dent here in a couple of... I think now I understand how these gates work. We need to check the central locking valve. Yes, I figured out how to open it. For starters, we need 3 live hamsters, 2 electrical tapes, a bottle, a grenade, about 20 kilograms of metal, wireframe, 2 motors but not too powerful, paint, or rather part of a paint spray can, and some small iron balls, only 2 or 300 of them. Đó thì nhiều này. Logic. This game is worthless. No, seriously. Why is there a door on a secret and protected object that you could just... Logic thì sao? Con game thật Forget about the door. I can't believe it. This is an additional small core of the liner unnamed. It's still working. Unbelievable. Không nghiêm túc đâu, tại là một cánh cửa trên một vật thể bí mật để bảo vệ an toàn. Đây là lõi bổ sung của một lớp lót không tên mà nó vẫn đang hoạt động. Đéo hiểu nó có cái gì ấy. Không hiểu lắm đâu. Cái gì đây? Ủa, đồ ấy. Rồi mình đốt cháy hết mẹ rồi. Caution! There's a coffin on the control platform. Một chiếc quan tài trên bệ điều khiển. Đâu? Ôi, đây là may gì cốt vậy? It's the captain of the liner's chief assistant. Apparently, even the most important employees of the liner didn't manage to evacuate. I'm surprised you survived. Không cái nọ đấy nhỉ? Nọ này mình biết dùng như đó, không biết dùng như nào đâu. Cho nó này nhiều quá.
Looks like some techno-cannibalism. This coffin tried to replace its damaged parts by removing them from its dead kin. Đồ thật đi. Đẹp. It seems that this coffin destroyed all the others. I think that it's... No! It can't be. But the signal was lost. How is this even Ủa possible? cái gì? Sao có thể xảy ra cái gì đây? Still, there's no Ông của mình doubt. à? It's definitely him. It's your grandpa. Đấy The ông của coffin bạn with your đấy. relative died in a battle with other coffins. I don't understand anything anymore. Một người thân của bạn đã chết trong I cuộc know chiến it's quan not tài easy, khác. but we need to check him out. Chúng ta cần kiểm tra ông ấy. Thế đéo nó ông kinh vậy. Mẹ, ông từ cái map 1 sang tận map này cả. My dear man, if you're reading this now, it means that I didn't succeed. But you noticed my note on the fridge, Cháu or của on ta, the mirror, cháu đọc cái này. or in the Nghĩa là corridor, điều or on the dresser, đó có nghĩa là or nào? on your Điều đó đã forehead. không thành công. Sorry, I tried to leave them everywhere possible. You must stop the flight of the liner, ASAP. I've been working as an engineer at the Scientific Research Institute of Space Development for nearly 58 years. And in the last several years, we've been fulfilling orders for the Breathedge Funerary Agency. I haven't told you much about my work. I'm so sorry. But it's not that important right now. I started to notice that the Breathedge Agency was making odd requests, and I conducted my own investigation. Now I'm sure they're not who they say they are. Cho Breathedge is Boris perhaps the Homo. biggest and most dangerous fraud in human Cháu có history. nhớ người bạn cũ của ta Please ở take this trường xa recording không? and our chicken to Boris Gromov. You do remember my old friend at the investigation department, don't you? Today I'll try to get closer to Ông them. yêu con rất nhiều, I cháu need ạ. hard evidence. Và đừng quên I cho gà love ăn you. nhé. Grandpa. Cô ấy là chìa khóa. And don't forget to feed the chicken. She is the key. Breathedge? No, I don't understand. So all of this could have been avoided if you had at least Check washed my your face? coffin là cái đéo gì? I don't know what to say. Sao tiện But it doesn't matter now. The main thing is that your grandpa knew something about the coffins, the disaster, and the company that created me. I'll try to decipher the tape and wait in case you want to bury your relative. Put him over there on the emergency eject platform. I should have recommended that the funeral protocol be followed and that you take the deceased to the shuttle, but with such damage to the coffin, your relative's body would soon simply spill out all over the deck. He didn't deserve this. Cái gì đấy? Now we need to open the airlock and pay our last respects to this great man. Mình kéo quan tài của ông ra đây. Bây giờ hãy cái đéo gì? Bày tỏ lòng kính trọng cuối cùng đối với ông của mình đi. Rồi. Oh. He's been caught up in the planet's gravity. How beautiful. Wait a second. What is a neutron bomb? Neutron bomb là cái gì đấy? Đi. Oh, seems like reading notes isn't your Nổ thing. mẹ ánh tinh To luôn be ạ. honest, I've no idea what fine you might get for destroying a potentially habitable planet, but I'll be melted down into a toaster. I'll definitely be melted down. What a shame. Or maybe, can we just forget everything? Activating partial defragmentation of the data. Úi rồi, phải vỡ nửa ánh tinh ra kìa. Defragmentation complete. Bịp. What happened to this planet? It was like this when we got here, wasn't it? Yes, it was.
Okay then. I don't have a defragmentation function. It's time for us to get out of here and hope we die before the justice system gets to us. Cái này nó vớ vẩn đâu, tôi dịch chả hiểu nó nói cái gì đâu. Và đến đã lúc tao rời khỏi cái chỗ này rồi. Ok, đi đâu? Cái tàu của mình vẫn kìa. It's her again. Given the circumstances, I'm even more certain that this is another hoax and we shouldn't be distracted by her. Besides, she knows that we blew up the planet. Now we need to focus on activating the accelerating station and getting to the central core to activate the warp acceleration. Yeah, còn đấy con Baby nói, con Baby hay chat với mình đấy. Chắc mình nên cứu con I Baby. suppose that the blue wire leads to the accelerating station because it's written on it. Đi theo cái đoạn dây xanh. Mẹ rồi. Mà nắm cái energy code đấy, thế thì mẹ chứ. Thôi cái dược ông để lại đi. And what in the world is this thing? Cái đó kìa. Đồ ăn. Đi thôi. Whatever you did it right. Now you only need to do the same thing to a couple of more places on the wire, and then the small core will be able to power the accelerating station. So, I couldn't decipher the compromising evidence, but I copied its contents so you wouldn't lose them. Now I think it's time for us to sum up everything that happened. Your grandpa was investigating a global conspiracy in Breathedge, but he died, leaving behind a programmed killer robot with compromising evidence. You, how shall I put it? You weren't able to find your grandpa's warnings on the note stuck to your own forehead. You took his dead body directly on board of the liner unnamed, which he clearly didn't want to get on. A few hours later, the liner was attacked by the Green Universe, who was tricked by someone and used for that someone's own purposes. The Green Universe, apparently, goofed up, so the liner crashed into an old station and exploded. Then hundreds of coffins got activated, turning into aggressive robots that killed the survivors. Your grandpa also got activated and wanted to pass the compromising evidence on to someone he knew, but died a second time. Now we have this compromising evidence, and the killer robots clearly know about it. Don't you think we're at risk? Nhưng mà nó đã có bằng chứng về mấy bọn robot đi giết người. Cũng rất là mình. Yeah. Poke the handy scrapper here. Great, there's one more left. Tôi dịch cái đoạn nó vừa nói dài dài ra là lấy bằng chứng, đã có bằng chứng về con bọn robot này nó giết người thế đâu. You need a handy scrapper here. Wonderful. You powered the accelerating station somehow, but I don't feel like explaining how. It's time for us to get back to Normandy before more coffins arrive. Rồi nó bảo hãy quay về tàu thôi. The accelerating station is active, so get close to it while I prepare for acceleration. Đống đồ à? Mà nhiều cái này thật đấy. Ê. Nhiều mấy cái ấy này vãi cứt à. Phun mẹ. Đi đâu? Mẹ lại cái bọn này. Wait a second. The next autopilot point has the same coordinates that Babe sent you in the last message. So she called Captain Shepard for help too, since he marked her coordinates? This definitely doesn't bode well for us. Unsuitable user. I don't know what this means, but the calibration system is no longer responding. Bây giờ mày nó xuống nào. Nó là cái gì đánh dấu, nó gửi cái địa điểm đánh dấu tọa độ ấy.
Đây, follow baby cái đéo ở đây. Cái gì đây? Chuột trái là nhảy, bước nhảy à? Chuột phải là take the well là cái đéo. All right, let's go. Đi I'll thôi. try not to reboot. Úi rồi. Đây, baby đây, baby đây. Baby ngon thế. Trắng nhỉ. Rồi. It didn't work. I rebooted anyway. Hate Chapter acceleration. 5. We seem to have arrived. However, I have some good news and some bad news for you. The good news is that you've learned to control the steering wheel very well. And the bad news is that you're no longer in control of Normandy. Nó tí xấu là mình đã làm chủ được cái con tàu này. It looks like an old magnetic acceleration airlock system, and the autopilot has taken over the control for forced docking. I don't know much about magnetic airlocks, but we probably won't be allowed to disengage without remote clearance for departure. Of course, your interlocutor can't be here. It's the debris of an old space station at the Breathedge Funerary Agency. We've been in such a station before. No, one thing still bothers my mind. Like, I can imagine you, but how could Captain Shepard have bought into this babe's messages and routed a course here? This is beyond my understanding. We have arrived. Có mục tiêu ở đây. As I said before, the magnetic acceleration airlock system requires departure clearance. We're stuck in here. Tụi mày nó không cho động vào ấy. Yes, now there's no doubt that this is an old magnetic airlock with an active acceleration system. I recognize some of its parts. We'll have to find the airlock control center if we want to leave. Tính cũ hệ thống tăng tốc chủ động. Mình phải tìm trung tâm điều khiển của khu này, muốn rời đi. Ông để cái này đấy. Đó insert vào đây. À đây. Bắt mình chế thành một cái hộp à? 4 cái này chế thành một cái hộp. Cái gì đây? Ồ, sao có oxy ở đây vậy? Mẹ bây giờ lại cần oxy à? Đừng nhá, đéo vui đâu. Save cái đã. Ra phiêu này. Nhựa này. Titanium để đã. Apparently, the airlock hasn't been used for a long time. Cửa gió đã không được sử dụng từ lâu rồi.
Now we just need to find the control center and try not to make any noise. Rồi cái đéo gì? Okay, I guess we can forget about the ladder and just find the control center. Đi tìm trung tâm điều khiển. We've been to the debris of this station before. I recognize the outdated components manufactured by Breathedge 50 years ago. Nghĩa là nó từng đến đây. Both shot in the back of the head, about 30 years ago, judging by their Cách đây 50 năm mummification. rồi. Cả hai đã bị bắn ở sau đầu. Và đã oảng một bộ xương khô rồi, xương khô trong mả rồi. Thế con baby nó ở đây á? Ăn thịt người sống à? I recommend that you be extremely cautious, as somebody may have already discovered us and prepared a cunning trap. Đó là mình nên cẩn thận, tại vì sẽ có một thằng nó phát hiện ra chúng ta rồi nó sẽ đặt bẫy. Coffins from the 20s. We've seen similar ones before. Đó là nhìn thấy cái tương tự trước đây. Bẫy bố phải xếp lại. This door doesn't creak. Maybe we'll even manage to sneak in unnoticed. Ui. Ui. The masquerade is over, weak human. Prepare him to interrogation. Prepare with pain. I'm confused. Đây bọn này It's bị not bắt ạ. Babe, is it? Wow. Đấy là cú lừa, đây không phải là baby đâu. At last, you tell truth. Mày nói sự thật. Believe you. Tao tin mày. But it is not save you. You humans Nhưng always to nó đã prevent cứu mày đâu. everything. Con người nó Everything phá hỏng went mọi so thứ. smoothly. Our creator. Under guise of a Tạo chúng cosmic tôi giữa một funeral, đám tang created tạo an một invincible chiến army bại of robot coffins. Chúng Green ta tiêu diệt tất cả universe. chỉ với Needed lõi to kết stop nối the liner. với trạm mẹ We vĩ kill đại. all, captured the core, and connect to the great mother station. Power of the core allows our creator to control grand hủy tất attack cả. of coffins across the galaxy and take over the power. But humans from Green Universe were not able to execute simplest job and destroy our center with the liner and damage our great mother station. Idiot. Ui. But it does not matter. War already began. Since you not pass compromising Cả evidence vị in trí bắt đầu time, rồi. the humans cannot prepare. The main attack will not be centralized without the core, but we are Thế giới many, những người tạo ra and we still capture the mày world sẽ for chết. our creator. And Mang hai đi xử lý cho tao. take away and prepare for Súng đâu disposal. mà, súng đâu? Ôi giời. Hết game à? Hey, it's not time to sleep. Can you feel không my phải gia đình ngủ electrical đâu. zaps? Thức Try dậy to đi. get up. We need to do something. Come on, get up quietly. Why does it move? Tại sao mà lại di chuyển? Shoot! Bắn. You didn't prepare it. Mày gì? Định phản kháng How à? do you wake up? You supposed to lie. Your body must not move. You spoil Mày nên embalming di chuyển. compound. But it does not matter. Well, since you are so cling to life, weak human, before you die, I want to show you Khi chết, something. tao muốn cho mày xem một điều. Yes, before you die, I'll show you this, Đâu, xem cái gì? and you cannot skip it. Whatever you do, you cannot skip these crawling letters. Press it, quick! Đánh đi, đang ấn đánh đây. It doesn't work. Does this game have any mechanics at all? Ôi con mẹ, It hết looks game à? like this was our last chance. I feel sorry it ended like this. It was a pleasure spending time with you. It's time to finish, weak human.
Đấy. So that's where it went. To be honest, I thought we were done for good, but I should never underestimate your talent for breaking things. À, anh em còn nhớ cái này không? We need to get out of this cage. I doubt the hinges on the bars are any stronger than anything you've destroyed before. Muốn tới hết game rồi cơ, còn mẹ. Thế credit hiện lên ạ. Anh em còn nhớ cái này không? Ôi, cái tay này. Apparently, there were a lot of critical failures in their brains, holding up without maintenance for so long. It's a mystery how they still function. Tao rất ghét bọn robot ấy. Cái đéo gì đấy ấy. Anh em còn nhớ cái này không? Cái này là cái mình cần cái gì để cho vào đấy. Cái này này. 10 cái này so với sao được nhỉ? Đây này. 10 cái bitter pellet này làm cho vào cái này nè. Khổ, cảm ơn nhá. Have we really found the owner of the ship that saved us? The handwriting is identical. It's nothing but fate that brought him here. Đây. Thằng này là thằng chế đây, cái kia đây. Hai anh em gặp nhau rồi, nhưng mà thằng này đến mất mẹ đầu rồi. Khổ thân anh. Đâu xem đầu anh như nào nào. Úi giời ơi. Chủ nhân của con tàu kia kìa. Mà ra như nào? Ra ngoài như nào? Xem đã. Ô anh em ơi. Chín này. Vẫn mất ạ. Cái này. We need to be careful. We don't know how many of these coffin bots are left here. Chúng ta không biết còn lại bao nhiêu con robot con tài ở chỗ này đâu. Đó ở đây. Cũng may mình cầm theo một đống súng ạ. Còn này thì mấy con robot vớ vẩn chết I ngay. don't know what it is, but it looks like they wanted to pump a couple of liters of embalming fluid into you. Nó bảo là nó bảo gì đấy? Đây, dung dịch ướp xác đây, bơm cái này vào người mình ạ. There were clearly some experiments being conducted here. Nước à? The door hasn't been used in 20 years. I don't think we can open it. Cửa nó mở được. Khổ. Con tàu ấy xịn phết anh em ạ. May mình làm hết mấy cái đấy, nhiệm vụ kia. These are old preservation capsules. They seem to contain the entire crew of this station. Đây những viên nang bảo quản cũ dường như chứa toàn bộ phi hành đoàn của trạm này. Đâu? Viên nang bảo quản cũ là cái đéo gì? It's locked from the inside. Quá mẹ cờ. À, có thể đục người thằng ấy được không? Rồi rồi. And this one seems to be the capsule for you. How terrible! They preserve corpses right in their spacesuits.
I wouldn't want to be stuck có here phải with những cái your này là body trung for bình. 40 years. Phải nó bảo nó mắc kẹt tới mức 30 năm anh em ạ. Có cái thằng đi theo cái thằng hay nó nói mình ấy. Ảo vậy. The equipment is badly damaged. Even gravity has been disabled. At least the oxygen generators are working. By the way, how do you connect to them so quickly and imperceptibly on any debris? This is starting to raise questions. Các thiết bị hỏng nặng, thậm chí thiết bị trọng lực cũng bị hỏng. Mà oxy thì vẫn đang hoạt động. Mà nó bảo là không biết gì đó. Mới đi sửa hả? What in the world is this? Cái gì? Ồ, đây có máy chế tạo này. Something was being assembled. Ồ, đây có máy chế tạo này. Something was being assembled here, or someone was being disassembled. Có gì đó được tập hợp ở đây, hoặc là ai đó đang bị chặt tay chặt chân ở đoạn này. No, this is too much. Apparently, we did find Babe. Đi. Baby đây này. Úi dồi ôi, còn mẹ. Khổ em baby của tao. Baby nó phải xinh đó, baby kinh khủng này. Chế tạo sự cơ thể con người là nguồn điện năng lượng chính của họ. Họ đang thử nghiệm về việc xác ướp, cấy ghép nội tạng và chỉnh sửa cơ thể. Cần phải kinh vậy. Uống nước anh em ạ. It seems that the original version of the manual was seriously modified by someone. Apparently, even the creators of the coffin bots have no idea what their inventions have come up with. That is, if it was them who did it in the first place, and not one of the local dead engineers. Bản gốc sách bị sửa đổi nghiêm trọng. Đây, baby của anh em đây. Người toàn gân xanh, ngồi mẹ tim, ngồi đầu biến mẹ thành ấy rồi. Thành cái màn hình rồi ạ. Kinh vãi lìn. Để xem nào. Ngồi lúc nào. Sao mình không nhìn thấy gì vậy? Nhìn cái thầy giáo nào kìa. Này thì baby với chúng tôi này. Cái baby như này ấy. Đấy, đi con mẹ. Baby ạ. Thần. Cái gì đây? It looks like this is the only way out of here. Nào mình hãy đi khỏi đây đi. I can see Normandy. Ô, không thấy cái tàu của mình đâu. À đây này. Tàu mình đây mà.
Ồ, I don't recommend flying too far from the station. We still need to find the control center, and we can't get into Normandy from outside. nó là mình không nên có xa nhà ga, tại vì mình không thể vào được cái tàu của mình từ bên ngoài. Ô tô tiếp gì ngoài này à? Ồ, mình có thể chế được ô tô đi ở ngoài đấy. Mình có thể chế được dụng cụ xây dựng một ô tô ngoài đấy anh em ạ. Được. Xây dựng một ô tô ngoài đấy anh em ạ. Được. Đầy đồ mà. Trên tàu mình thừa đồ để chế ô tô mà anh em. Chế xe máy rồi, ô tô thì phế lắm, chế xe máy thì xịn. Bây giờ nó biết Baybe khoảng rồi. Baybe thì ra là con mày gần quốc kinh vách cả ra. Đứa nào đi được vào đây vậy? Mở cửa chưa? Em mở được. Thế nó nào đi được vào kia? Nó đưa mình ra cái chỗ này để mở lên đây. Chặn hết mẹ cửa rồi, trên kia có đường kìa. Không lên được. Mở cái này ra. Ủa, tí của nhà ở đây không? Ôi ôi, cũng là ở đây nhỉ, từ mà. Nó ở đây rồi anh em ạ. Đường nào ấy. Giờ mình bắt chế cái này à? Dạ, đã đủ đồ chế rồi. Còn nhôm cơ. Nhôm béo đâu. Đã đủ đồ chế rồi. Còn nhôm cơ. Đã đủ đồ chế rồi. Còn nhôm cơ. Nhôm béo đâu. Bắt mình đi ra ngoài rồi anh em ạ. What's it? What's it doing there? Aren't
those your underpants? We have to be very careful. They're probably preparing an ambush for us. Có phải quần nót của bạn sao? Nó làm gì ở đây? Đâu, quần nót của tao đâu? Quần nót của tao đây á? Đâu, quần nót của tao đâu? Không nhận. Ô, quần nót của mình đây nhưng mà nó vào mẹ trong tàu rồi. Cút ngay. Từ từ, vào giữa đây nhỉ bạn. It looks like some kind of technical corridor. I hope we can get to the control center from here. Trông giống một hành lang kỹ thuật. I still can't believe that the Breathedge agency is directly involved in all this. If the robot hasn't lied to us, we need to send the compromising evidence before the massive attack begins. Otherwise, there will simply be nowhere to go back. I think there should still be some transmitting systems near the core, and for the sake of saving the galaxy, I would strongly recommend using them before we attempt to activate the warp jump. Nếu robot không nói dối chúng ta cần gửi bằng chứng gây tổn hại trước khi cuộc tấn công lớn bắt đầu. Nếu không, sẽ không có nơi nào để quay lại. Phải gửi thông báo về bọn robot sắp tấn công. Về trước, tôi nghĩ vẫn còn một số hệ thống truyền phát gần lõi và mình cứu thiên hà. Tôi sẽ thực sự khuyên bạn nên sử dụng chúng trước khi kích hoạt bước nhảy dọc. Ok, chạy ở đó nó đéo gì. Ở nhà mình còn một đống đồ nữa chứ. Thằng kia nó còn lấy đồ của mình chắc không dùng hết rồi. Cày. Đây. Pin. Ô, vào đây đó đâu? Nó cho vào đây làm gì đấy? Kẹp đầu vào đây này. Mẹ sắp full mẹ rồi. Gì vậy? Gì vậy? Không biết. This place seems familiar. Isn't it where the coffin bots interrogated you? Nơi đấy phải quen thuộc. À, nơi này là nơi bọn kia thẩm vấn mình ở đây. Looks like we found one of the station's control centers. We could have figured out it was here. Đây rồi. Úi rồi ôi. Mẹ. Kia đéo này nó lừa mình đây. Nó đéo này không chụp ảnh lên ạ. I'm certain this part of the body was used to lure many survivors, and the entire history of mankind confirms it. Nó lại không đi được à? It looks like the guards died without our help. Lucky us. The doors are locked. Password required. Đã mở được. I wouldn't recommend breaking them. Back in the day, they used to make alloys much stronger than modern ones. And besides, someone might hear us. Cửa khóa mật khẩu à? Cứt. Thế là chịu. Này, có energy code mẹ to đùng à.
Gì đây? Each human being faces death sooner or later. But now, death is only the beginning of your journey. Let professionals take care of your future. The Global Funeral Agency is glad to present Universal Coffins for Space Funerals. Our ancestors knew about the importance of a proper funeral, but ancient rituals were made up and technically imperfect. Science does not stand still. Years of space research and conquest have allowed the creation of the Breathedge Global Funeral Agency, the first company that will make your soul truly immortal. Space coffins suitable for any height and weight, for every member of your family. Variety of color options, fabric or leather upholstery. Bright lamps are visible from the Earth. Darling, this is the best thing we could do for our mother. Thanks to the Breathedge Global Funeral Agency, I am certain about our future like never before. Let the professionals take care of your future. Call now! And get an ultra-compact pet carrier coffin in addition to your order. Absolutely free. Seems like the main systems are still working, unlike this coffin. Rồi mình xem nó đấy đau đầu hết. Each human being. Thằng nào đây? Con phim à đây. Con phim boss là bọn chỉ huy ở đây à? Hoàng mẹ rồi. Chả chế được cái điều. Đấy, cho đồ vào đây. Too bad. The coffin was connected to the control center, and it burned out along with all the connectors on the panel. I can't connect directly to it, but with your help, I can try to do it through the robot itself. Có thể kết nối chung điều khiển cháy. Sau. Just try to saw it as quietly as you can. They're probably looking for us. Cắt robot ra. All right, now switch that little receiver over there. Úi rồi. Dùng chính con người làm robot anh nào ạ? Sợ gì? Done. I connected to... No. Oh, it's rusty. Ugh, disgusting. All right.
Well, I'm ashamed to admit, but the robot no longer has a direct connection to the station. But it still has an unencrypted cache box where I saw the most disgusting moments of this copper bot's life. I also found the passwords for the doors and magnetic airlocks. But still, the absolute quantity of that abhorrent data was overpowering. We can go back to Nó Normandy. lấy dưỡng chất của con người, nuôi sống robot anh em ạ. Sợ kinh thật. Tụ tiếc các thứ, dây rỡ cắm vào người. Kinh quá à. Chịu rồi. Cứ để đây một ít đồ đây. Just be as quiet as possible. Bây giờ anh, cái gì không thể tin nổi đấy. Something's wrong. I think they're waiting Có for cái us gì behind the sai next ở door. đây. Để nào anh kia thế. Núi lại ngay. Sếp. Sống nè. Sống thế. It's too quiet. Be extra cautious. Nhạc nhẽo, nhạc nhẽo. Nó yên tĩnh quá. Khoai là yên tĩnh. Khoai là yên tĩnh anh em ạ. Đi chậm thôi. Bị solo rồi. À, cái cửa đấy, cửa mình mở ra, đống súng chĩa mặt mình đây. Ready your weapon. It's about to get hot. Chuẩn bị vũ khí đi. Cố gắng bắn xa thôi nhỉ. I'm going to melt under this stress. It looks like they're too smart. I think they've set up an ambush right outside Normandy. Nhưng mà bọn này đang bố trí phục kích ngay ngoài con tàu của mình, ngay trước cửa con tàu của mình. Họ đi chậm thôi nhỉ ạ. Con tàu mình kia kìa. The coast is clear. They're trying to lure us into the shuttle. This isn't good. À, nó bảo This isn't good. nó bảo là nó dụ chúng ta vào con tàu. Điều đó là không tốt đâu. Try not to damage the shuttle if shooting starts. That's it. This is the end. They're on the captain's bridge. I don't know what to do. We're trapped. Where's the ambush? Did I turn on the suspenseful music for nothing? Ah, never mind. It's time for us to leave. Ờ. Nó bảo chúng ta đến lúc phải rời đi. Không có nào ở đây à? Kia chạy nhanh vậy. Clearance for departure received. There's only one step left.
The coffin bots wanted to connect the core directly to the ship with the mother station, and we need to do something similar with Normandy. It will require a huge amount of energy to travel on the pleasure shuttle to the habitable sectors, and as I've already mentioned, the core can give us that. If we're faster than the core exploding, of Nó phải course. đi nhanh hơn. Đi nhanh hơn bọn kia And để... yes, since there is no Babe, we must... Mà tất nhiên đéo có Baybe đâu. Baybe What? 2. It can't be. We saw the Không thể robots nào, die. con Baybe nó We bảo là won't nó fall for this a cố second gắng. time because... Có nhiều robot quá. Hey, easy there. You'll make me... Cái này mình không ấn được, có tự ấn hay sao ạ? Could you be more careful? We almost crashed. You won't fall for the same bait again, will you? We need to send the compromising evidence all over the galaxy and connect to the core without blowing ourselves up. We don't have Chúng time ta for cần phải non-existent mồi nhử survivors. nữa. À không? Bạn không mắc phải mồi nhử nữa phải không? Chúng ta cần gửi bằng chứng đấy. Tất cả kết nối nó mà chúng ta ra những người không tồn tại, đúng không? Baybe kia còn giúp mình quay lại ạ. Cho chỗ nào ấy? Captain Shepard's autopilot is still active. I hope it will simply turn off when the systems reboot. Otherwise, I won't be able to change the route for the warp acceleration. Chế độ tự động lái của thuyền trưởng Step không còn hoạt động. Tôi sẽ tắt khi hệ thống khởi động lại. Cái gì kìa? À, đây là chỗ... This is it. The core. Đây là cái lõi đây. Let's forget about Babe for a second. We need to look around. Quên Baybe đi, chúng ta cần nhìn xung quanh đi. Normani bạn có thân thiết như vậy không? Right. And one of these robots is sending us messages. By the way, she doesn't have that awful accent anymore. Đó, Baybe gửi tọa độ của mình đó. Co này cái gì đấy. Hôm nay mình thấy cái con của mình mày mặc quần xịp xong rồi ấy cơ. Con robot mặc quần xịp của mình rồi đứng ở tàu mình chỉ đéo giờ. Cái trốn đi đâu được không biết. Chắc trốn ra cầm giường thế nào ấy. I wouldn't recommend wasting time on exploring. The core might destabilize at any moment, and even if we survive the explosion, we'd never be able to fly away from here. Be careful. All the data on the core is classified, and I have no idea where we're going. Nhưng mà cái lõi nó I không ổn feel định. like we're in the Ta middle có of thể a bay màu bất cứ conversation. lúc nào. Maybe each of the survivors, including Captain Shepard, had their own dead babe. Rồi con Bi nó vừa nhắn cái gì ấy. Tôi đã kiến thức cảnh báo họ hãy cẩn thận đấy. Baybe cái chó gì. Con robot nó mặc áo ngực đấy. Sếp ạ. Cái gì nhở, mà đi chậm thật đấy đi. Cảm giác nghĩ rờ ấy. Con ship không nhanh một cái. This is the first time I've seen a ship like this. It looks like the coffins were going to use it to connect the core to the mother station, or they are still going to do it, judging by their activity. I've never realized how incredible an artificial intelligence must be to control it, or they are still going to do it, judging by their activity. I've never realized how incredible an artificial intelligence must be to control an entire galaxy of coffins.
nó bảo là tàu rất là lạ, mấy bọn này bảo vệ tàu. Nó chưa từng nghĩ đến là bọn robot có thể thống trị được thiên hà đâu. Ok, tao không nghĩ thế. Ok, tao không nghĩ thế. Chị thiên hà. Đâu có gì cả. May có chỗ này mình không đi có chỗ này, đây có cái đó. Sửa à? Chạm sửa à? The automatic maintenance team has survived even here. I wonder why the coffin bots destroyed the repair robots in the interior, but they don't touch them in space. And we're done. Probably. Đây một cái trạm auto repair này. Judging by the burned out systems, these spaceships didn't have time to fly far from the core during the crash. Or perhaps it was you who fried them when you crashed the captain's bridge into the core. But I doubt it. You can dock to this spaceship. Đậu tàu đây đâu. The airlock is asking for access codes, and it's using foul Nói gì language. đấy? This is the first time I've seen an airlock with an artificial intelligence, but it's clearly not happy with us. Khóa. Gió đang yêu cầu truy cập và nó đang sử dụng ngôn ngữ tục tĩu. Đây là đầu tiên tôi thấy một lock có trí tuệ nhân tạo. Nhưng chúng ta không hài lòng với nó, hay rất hài lòng với nó. We made it very angry by docking without clearance. You should have heard all those expressions. The airlock hates us to the core. Target connection. Plan B. Plan B. I like charades. Vừa lên B là cái gì? Baby này. Hỏi chấm. Scan ạ. A charging station for old battery-powered types of spaceships. If we can build a voltage transmission unit based on this station, we can power Normandy without melting its plating. Sẽ có thể cung cấp cái tiếng điện cho con tàu của mình. Đâu? Để chế luôn. Đây rồi. Đi.
Cái kéo nào nhỉ? Ôi rồi, đây rồi, đây anh được. Không nghỉ thôi anh em ạ. Xếp thôi. Hôm sau chúng ta chơi tiếp nhá. Mệt quá.